Hello các bạn. À, hôm nay cũng nhân tiện có mấy ngày nghỉ thì Khang DT xin giới thiệu với các bạn một số cái món ăn ăn sáng mới, và cái chủ đề ngày hôm nay là giới thiệu với các bạn là món ăn sáng là lui sườn. Thì đây là một cái món mà trong miền Nam là người ta rất là ưa thích. Thì mình sống và làm việc ở trong này thì mình cũng sẽ làm để giới thiệu với các bạn trong Nam ngoài Bắc cũng như các bạn miền Trung để hiểu được cái món này, để các bạn biết để mà có thể mà học hỏi, có thể mà xem video clip ở trên YouTube đấy để mua nguyên liệu về nấu cho gia đình mình ăn. Sau đây là Khang DT Vlog sẽ giới thiệu với các bạn là nguyên liệu để làm nên cái món lui sườn này như sau. Thì cái thành phần chính là chúng ta phải có lui. Đây là lui các bạn ạ. Thì lui này là có hai loại, một loại lui ống và một loại lui lui xoắn. Thì nhà mình mua cái loại lui xoắn này là rất là đẹp. Đấy. Màu của nó là có đa màu không ạ, và nó xoắn. Thế nên ngoài ra thì nếu các bạn không thích thì chúng ta mua cái loại lui ống nữa. Đấy, thì cái loại lui ống thì cái màu của nó cũng là màu màu vàng mà nó như cái ống, chúng ta phải cắt nhỏ ra. Cái sản phẩm thứ hai đó là thịt sườn. Thịt sườn đấy, chúng ta thấy là thịt sườn thì chúng ta mua những cái khúc thịt sườn tươi ngon, đúng không ạ? Và ngoài ra ta còn mua thêm là thịt nạc heo á, loại ngon về nữa. Thì cái xương sườn này lát nữa chúng ta sẽ chặt nhỏ đều miếng ra. Đấy, rồi chúng ta mang ướp. Còn cái thịt nạc này chúng ta luộc lên và chúng ta thái mỏng và chúng ta bày lên cái tô lui. Đấy, chú ý là như vậy. Thế thì để ướp được cái sườn này thì chúng ta đi với một số các cái gia vị như là cà rốt này, củ cải trắng này, hành tây này, ớt này, và nấm rơm, và hành tỏi, lý sơn, rồi chanh. Và chúng ta lại có hành lá tươi, rồi chúng ta có rau thơm, và ở trong này người ta gọi là ngò rí đó các bạn. Và chúng ta có thêm cả nấm rơm. Đấy, thì đây là cũng là cái hành lá mà chúng ta đã sắc nhỏ, kết hợp với là khi chúng ta lên và chúng ta ướp cái thịt xương sườn đấy thì chúng ta lại có thêm các gia vị như là mì chính này, muối này, rồi là hạt lêm này. Đấy, đầy đủ gia vị. Ngoài ra ta lại có thêm một cái món ngon mới, đó là trứng cút. Trứng cút đấy. Thì đây là mình đang giới thiệu với các bạn là nguyên liệu để làm nên một cái tô lui sườn đó các bạn ạ. Thì đây là một trong những cái món ăn là rất là ngon nhưng mà cũng dễ làm. Những cái nguyên liệu này ở ngoài chợ và trên siêu thị là bán rất là nhiều. Chúng ta căn cứ vào cái cách nấu lui sườn để chúng ta mua. Thứ nhất là mình nói qua về cách chế biến, là chúng ta thấy là gì, cái nấm rơm này chúng ta mua về thì chúng ta phải rửa qua nước muối nhẹ, phải không ạ? Rửa nhiều lần, tráng sạch sẽ. Mặc dù nó không phải là dạng nấm độc nhưng mà ta cứ cẩn thận, ta rửa sạch sẽ nhá các bạn, rửa vài lần cho sạch sẽ để tránh cái này cái kia. Mặc dù ta vẫn biết nấm rơm là nấm ăn rất là ngon và không có độc. Cái thứ hai nữa là để nó ngon thì ta phải chặt cái sườn là có cái khúc sườn nó phải chặt, nó cái độ dài là vừa phải, khoảng 2 cm, đúng không ạ? 2 cm. Và cái nữa là chúng ta phải sắc những cái này ra sẵn, rồi ớt chúng ta cũng sắc ra sẵn, rồi trứng cút thì chúng ta cũng đã luộc sẵn và chúng ta bóc vỏ ra. Đây. Và chúng ta có hành phi. Những cái này chúng ta cũng sắc nhỏ ra như thế này. Đấy. Rồi đặc biệt là cái lui này ấy, chúng ta mua về là chúng ta phải trần qua nước sôi. Tức là hoặc là ta bỏ vào nồi, chúng ta nấu khoảng 5-7 phút cho nó chín, rồi chúng ta đổ ra rổ. Có thể là rổ nhựa hoặc là có thể là rổ nhôm, thì nhà mình đây đang dùng cái rổ nhựa nha các bạn.
trần qua cho nó chín. Thì sau khi mà chúng ta đã chuẩn bị được nguyên liệu và chúng ta đã sắc sẵn ra rồi thì chúng ta tiếp tục vào bếp để chúng ta nấu cái món lui sườn này. Và cái khâu đầu tiên của chúng ta là sắc những cái gia vị này nhỏ ra chuẩn bị để sẵn, rồi sau đó là chúng ta sẽ nấu một cái nồi nước dùng liên quan đến sườn này, đúng không ạ? Luộc cái miếng thịt này. Đấy. Sau đó rồi chúng ta mới bày ra tô, đúng không ạ? Thì mời các bạn vào bếp tiếp nhé, xin mời. Như vậy là ta sang cái giai đoạn ướp thịt. Để giới thiệu các bạn là thịt sườn chúng ta chặt miếng nhỏ ra như thế này. Như lúc nãy Khang DT đã giới thiệu là chặt khoảng có độ dài 2 cm là đều nhau. Đấy. Sau khi mà chúng ta chặt xong thì chúng ta bỏ vào một cái nồi. Chúng ta thấy là nó rất là ngon và đẹp nhé các bạn. Đấy, các bạn quan sát này. Thì để ướp được cái này thì chúng ta chuẩn bị sẵn là cái hành tỏi, chúng ta sắc nhỏ ra. Đấy. Đây là một loại hành tỏi rất là ngon, được nhập từ đảo Lý Sơn. Chúng ta đổ vào. Đó. Tiếp theo đó là ta bỏ gia vị là bột ngọt, muối và hạt nêm vào, một chút tiêu. Ta bỏ vừa phải thôi các bạn. Sau khi ta bỏ xong vào rồi thì bây giờ ta dùng đũa và chúng ta sẽ trộn đều lên. Đó. Trộn đều lên để cho những cái gia vị này, những cái hành tỏi này nó thẩm thấu vào cái thịt sườn. Đấy. Ta trộn đều trong khoảng 2 phút. Thì chúng ta thấy là cái thịt sườn này nó là thịt sườn ngon, và đặc biệt là lớp trẻ hay là những em cấp 1, cấp 2 là rất là khoái ăn thịt sườn. Mà nó nuôi mà nấu với sườn này nó tạo ra một cái tô rất là ngon các bạn ạ. Lát nữa là nấu xong thì mình sẽ quay cho các bạn thấy được là cái tô lui sườn này nó mắt nó đẹp và nó ngon như thế nào. Đấy, như vậy là ta sẽ để cái này trong khoảng 15 phút. Thế nhé các bạn. Tiếp sau đó ta sang cái giai đoạn là xào thịt, bằng cách là ta cho thêm một chút dầu vào. Ta tăng nhiệt độ lên vừa phải. Vâng, mời các bạn quan sát. Ta cho hành tỏi vào và ta quay đều lên. Mùi vị rất là thơm ngon. Thì ở thành phố Di An này là chủ yếu là nhập hành tỏi Lý Sơn các bạn. Sau đó ta đổ thịt sườn mà lúc nãy ta đã ướp vào. Đấy. Bây giờ ta khuấy đều lên.
sau khi ta đã đảo lên nó vàng rồi, đấy, nó thơm rồi, thì ta sẽ đổ nước sôi ở bên ngoài vào. Thì cái lượng nước đổ đây thì của chúng ta đổ khoảng từ 2,5 đến 3 lít. Tiếp tục là ta cho hành tây vào. Thì hành tây ta cắt to. Đấy, những cái loại này vào làm cho nước rất là ngọt các bạn. Rồi ta bỏ cà rốt và củ cải trắng vào, khuấy đều lên. Thì ta đang trong quá trình nấu, cho nên nhiệt độ ta cứ để cao nhất là 2000 độ C và chưa cần phải giảm nhiệt độ. Ta chờ cho nước một chút rồi ta bỏ là cục thịt vào. Để nát nữa ta lấy ra là một cục thịt luộc luôn. Rồi để giữ nhiệt độ thì ta có thể đậy vung nhưng mà hơi hở một chút. Rồi nếu như có bọt thì ta sẽ dùng muôi ta hớt những cái bọt ra để giữ nhiệt độ. Chứ đối với vung thì ta cũng không nên đậy lâu, ta cũng không nên đậy chặt để cho cái nước nó được thanh đạm, chứ nếu người ta cứ đậy vung hoài thì nước nó đục đi đấy các bạn. Như vậy là nồi nước lèo đã sôi lên sùng sục. Tiếp tục ta dùng muôi hớt một số cái bọt ra. Đối với thịt sườn thì chúng ta cũng phải nấu cho nó chín. Tiếp sau đó là ta sẽ cho nấm rơm vào và ta gắp cái cục thịt luộc ra. Như vậy là nhà mình là mua 2 cái loại nấm rơm. Chỉ cần 2 phút nữa là ta đã được một nồi nước lèo rất là tuyệt vời, phải không ạ? Như vậy là sau gần 20 phút nấu nồi nước lèo, ta đã có một nồi nước lèo hoàn chỉnh. Và đây là một nồi nước lèo rất là ngon các bạn. Đầy đủ các chất này. Thứ nhất là thịt sườn này. Đó, thịt sườn lúc nãy là ta chặt là và ta cho vào ta quay này, thịt sườn này. Rồi đây là củ hành tây này và cà rốt này, rồi củ cải trắng này và các gia vị khác, và ta được một nồi nước dùng rất là ngon và đã nấu xong nồi nước dùng. Bây giờ đến lượt là ta sẽ đổ cái nước dùng này vào cái tô. Đây là những cái tô mà
lui thịt sườn. Thì nhà mình có 3 người thì báo các bạn là có 3 tô. Khang DT Vlog là đang ăn cái tô là to nhất. Đấy, và trong đây thì chúng ta thấy là ta bỏ lui vào. Đấy. Thì, giới thiệu các bạn cái lui này đã được luộc chín nhé các bạn. Ta bỏ lui vào, và lui thì có hai loại, một loại ống và nhà mình đang dùng cái loại lui xoắn. Nó có nhiều màu, trông rất là đẹp. Ta bày thịt luộc vào. Đây là thịt luộc các bạn, thịt heo luộc ta sắc vào, rồi ta bỏ cà rốt vào. Đấy, bỏ cà rốt vào. Ta bày ra như thế, bắt đầu là ta sẽ cho một ít hành vào. Đấy, đổ hành lên. Đây là hành lá sắc nhỏ nhé các bạn. Rồi ta sẽ có cho hành phi vào. Hành phi này là ta phải phi lên từ những cái hành tỏi Lý Sơn đó các bạn. Rồi bắt đầu là bây giờ ta đổ ta múc cái nước dùng này vào tô. Đó. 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 Như vậy là ta đã được một tô, và cái này ta sẽ múc sang 3 tô. Đấy. Thì nhà Khang DT Vlog có 3 người cho nên là chúng ta đã có 3 cái tô lui sườn. Và các bạn quan sát là nhìn cái tô lui sườn đây rất là ngon, trong đây đầy đủ chất. Đấy. Thì bây giờ chúng ta bắt đầu là tiến hành ăn. Ta cất cái này vào đây cho nó rộng chỗ. Đấy, bắt đầu khi ta ăn thì ta vắt thêm một chút chanh các bạn. Đấy. Ta ăn được ớt thì ta bỏ thêm 1-2 nát ớt. Chúng ta ăn cùng với đũa và muỗng. Giờ ta đảo lên. Cái nhiệt độ rất là cao, cho nên là sau khi ta múc nước dùng vào thì cái lui nó lại được chín, phải không ạ? Ta đảo đều lên để cho nó thẩm thấu những cái gia vị như hành, rồi là lá, rồi hành phi các bạn nhé. Đó, đảo lên. Để ta ăn kết hợp với đây là khăn lau. Rồi mời các bạn làm miếng thịt luộc với cái nấm rơm. Nó hơi nóng đấy các bạn, chúng ta ăn từ từ cẩn thận. Rất là ngon này. Như vậy là bữa ăn sáng thì nó cũng rất đa dạng. Lúc thì ta ăn món này, lúc thì ăn món khác để đổi món đi. Bây giờ xung quanh ta là siêu thị rất là nhiều, thực phẩm bán rất là đa dạng. Chúng ta ra chợ hoặc lên siêu thị là chúng ta mua. Chúng ta chuẩn bị sẵn đi, và đến khi chúng ta tiến hành nấu thì chúng ta nấu rất là nhanh để cho kịp một cái bữa sáng. Thì trong cái dịp mà nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 này thì nó cũng nghỉ cũng dài, được những 5 ngày cơ các bạn. Cho nên là chúng ta đưa ra cái kế hoạch vừa chơi, vừa nghỉ ngơi, và vừa ăn uống làm sao cho nó hợp lý, cho nó ngon. Thì những ngày nghỉ lễ này thì thường thường là gia đình nào cũng có cái sự cải thiện. Rồi con cháu về chơi với ông bà, gia đình sum họp nó rất là vui, bạn bè đến thăm nhau.
Đấy, ví dụ như là con cháu nó đến thăm ông bà, nó về chơi thì buổi sáng phải dậy sớm mà nấu cho một số người đông ăn, thì chúng ta sẽ lựa chọn cái bữa ăn sáng phù hợp. Đấy, chẳng hạn như bữa ăn như hôm nay của nhà mình là lui sườn. Đấy. Nếu nấu ăn được sáng ở nhà cho một số lượng đông người như con cháu, con dâu, con rể, thì quả tình nó vừa ấm cúng, đấy, vừa vui và vừa tiết kiệm được rất là nhiều tiền. Đấy là mình nói với các bạn như vậy để các bạn tham khảo. Thôi vào chủ đề chuyên môn đi, mời các bạn. Ngon lắm. Mình dậy mình lấy cái đĩa đựng xương. Tình hình ta làm cái miếng thịt sườn này xem tình hình nó như thế nào nhé các bạn. Sườn lâu lắm rồi mình mới ăn, đúng không ạ? Ngon không bạn? Một kg sườn thì bao giờ nó cũng mắc hơn cả 1 kg thịt bình thường đó các bạn. Ngon lắm, bùi. Quả tình là nó ngon. Thảo nào các bạn cấp 1, cấp 2, cấp 3 là rất thích ăn cơm sườn, đụng chạm đến cái gì thịt sườn là tụi nhỏ nó rất thích ăn. Mà hôm nay nhà mình nấu cái món là lui sườn nha các bạn. Nguyên liệu chính đó là lui và sườn, còn chủ yếu mấy cái kia là cái phụ thôi. Nguyên liệu chính trong cái món này phải là lui sườn nha các bạn. Xin mời các bạn. Nói chung là Khang DTV Vlog thì cũng không bao giờ là, hoặc là ít khi bỏ bữa sáng, nhưng mà thường thường ăn chu đáo chỉ có rơi vào những cái ngày nghỉ thứ bảy chủ nhật hoặc ngày lễ thôi. Còn những cái ngày mà từ thứ hai đến thứ sáu thì công việc cũng bận rộn, buổi sáng cũng ăn, cũng gọi là ăn thôi, cũng không được chu đáo lắm. Lúc thì ăn cái này, lúc thì ăn cái kia, hoặc có những lúc mà gia đình bận rộn quá thì nhảy ra ăn ngoài. Nhưng quả tình là chúng ta làm được ở nhà thì ăn uống nó ngon hơn, ăn nóng lại ăn một cái tự do, ăn thoải mái, chẳng ai cấm mình cả. Thì có một cái nó dích chắc hơn là ăn ở nhà thì chén bát là phải tự lo, phải tự rửa. Còn ăn ngoài chúng ta bỏ tiền ra một chút thì nhưng mà nó lại mấy cái khâu kia, rửa chén bát chúng ta không phải lo, trả tiền là xong. Các bạn, món củ cải này, củ cải thì nó mềm, mục đích đưa vào đây để làm cho cái nước lèo ấy, nó ngọt. Củ cải nó mềm mà khi mình nấu ra ăn rất là ngon. Cái món củ cải này là Khang DT Vlog là cũng rất là thích ăn, bởi vì ở ngoài Bắc ấy, đến cái mùa thu hoạch củ cải ấy, ở chỗ mình nó bao la bát ngát. Đấy, ăn củ cải nó dễ ăn lắm các bạn. Nó mềm, ăn sướng. Thịt sườn này các bạn. Mình thấy là cũng rất vui là nghỉ lễ. Ừ, bao giờ cũng có tiền nghỉ lễ thì hỗ trợ cán bộ công nhân viên, hỗ trợ mỗi gia đình mà có những người con đi làm ấy, là có tiền lễ, cho nên là nhà nào cũng có những cái bữa cải thiện nó khác bình thường, nó vui hơn, ăn nó nhiều hơn, ngon hơn.
Thì đối với bữa ăn sáng thì nó cũng ngày nào nó cũng diễn ra, nên chúng ta có thể gọi nó là cái bữa ăn sáng hàng ngày. Nhưng quả thực là nó cũng không thiếu được. Và khi ăn sáng đầy đủ thì con người nó khỏe mạnh, mà là nó giúp cho cái công việc ban sáng của chúng ta là chạy hơn. Bởi vì con người nó khỏe mạnh, nó không bị hạ đường huyết, con người nó tỉnh táo làm việc. Đấy, cái chất lượng công tác của nó cũng đem lại cái hiệu quả. Chứ nếu như mà sức khỏe kém hoặc là hoa mắt mũi mà do không ăn sáng thì cũng không đảm bảo về cái chất lượng hoặc khối lượng công việc được giao. Cho nên mong các bạn là mong mọi gia đình là chúng ta cũng phải ăn sáng một cách thường xuyên và đầy đủ. Bởi vì từ bữa chiều tối mà qua 12 giờ đêm và đến sáng, như vậy là nó hơn cả nửa ngày. Chúng ta đi ngủ là cái năng lượng là nó đã hết. Vậy để bù cái năng lượng cho một ngày làm việc mới thì chúng ta phải ăn sáng. Nếu như mà ta không ăn sáng mà mãi đến 11 giờ ta ăn thì ta thấy là nó kéo thêm 12 tiếng cộng thêm 6 tiếng nữa ta mới được ăn. Như vậy bằng 18 tiếng. Như vậy là đảm bảo rằng là cái sức khỏe là không không đủ đâu các bạn. Mà nhiều người mà đứng tuổi rồi mà không ăn sáng là nó hạ đường huyết, nó hoa đom mắt. Hoặc là trong quá trình không ăn sáng mà ta lại lên ban đi làm, ta lại uống nước trà, nó cồn cào ruột gan, rất khó chịu, đúng không ạ? Thì chúng ta lên ăn sáng cho nó đầy đủ. Xin mời các bạn. Thì hôm nay mình làm một cái thước video nói về món ăn sáng là nuôi sườn. Trong cách nấu này có hai cái nguyên liệu chính, đó là lui và thịt sườn. Để giới thiệu đến các bạn, qua đó rất mong các bạn quan tâm đến vấn đề ăn sáng, đồng thời quan tâm đến cái món mới lui sườn này, xem là cái cách nấu và cái cách chế biến ra cái kết quả một cái tô lui sườn như thế nào. Đồng thời rất mong các bạn là thấy hay thì các bạn hãy đăng ký kênh và like, chia sẻ đối với video clip này và đối với cái kênh của mình, giúp cái kênh Khang DT phát triển, để lần sau là mình cho ra những cái video nó có cái chất lượng tốt hơn, để giúp mình có động lực làm YouTube hơn. Thì đó cũng là một lời Khang DT Vlog cảm ơn các bạn. Và cũng nhân những cái buổi mà chúng ta được nghỉ lễ thì Khang DT Vlog cũng chúc các bạn là có một buổi nghỉ lễ là vui tươi, hạnh phúc, an toàn giao thông và gặp nhiều may mắn. Hôm nay Khang DT Vlog chỉ nói tới đây thôi. Và xin tạm biệt các bạn. Bye bye.